mình đã quay trở lại với các bạn trong video mới. Và vừa rồi thì mình vừa được L'Oreal tặng cho một cái box quà. Trong đó thì có rất nhiều các sản phẩm của cái bộ sưu tập Holiday năm 2018, từ mascara này, highlight này, màu mắt này, eyeliner, tất cả mọi thứ đều là những sản phẩm có nhũ. Và với cái tính cách của mình là mình rất thích những cái gì lồng lộn, lấp lánh, long lanh, thì đây là những cái sản phẩm mình cực kỳ cảm thấy phấn khích. Sản phẩm Highlight Star Drop này thì mình đã sử dụng ở trong clip Make up Noel rồi, nên là ngày hôm nay mình muốn sử dụng các sản phẩm nhũ còn lại tập trung vào đôi mắt của mình để thấy được cái hiệu quả của sản phẩm nhé. Thực ra đây không phải là một clip được sponsor đâu, mà hoàn toàn là mình rất yêu thích những sản phẩm này, nên là mình quyết định sẽ làm một cái make up look để thấy được một cái đôi mắt rất là đẹp và rất là long lanh và rất là phù hợp trong những cái buổi lễ hội. Như các bạn đã nhìn thấy thì gương mặt của mình cũng đã được make up qua rồi. Và ngày hôm nay cái clip này mình sẽ tập trung chỉ vào make up đôi mắt thôi. Nói chung là chăm nghe thì không bằng một thấy, mình nghĩ là mình sẽ làm ngay lập tức bây giờ đây. Đầu tiên mình sẽ sử dụng cái màu nhũ bạc này đã, để mình apply lên toàn bộ bầu mắt. Mình sẽ blend lên toàn bộ bầu mắt. Các bạn sẽ để ý là thực ra là cái kiểu mắt này mình đã make up qua rồi. Ngày hôm nay là sau khi mình nhận được cái món quà này thì mình cảm thấy rất là hứng thú và muốn thực hiện ngay, nên là cái make up look này của mình là mình đã làm từ trước rồi, nhưng mà không sao cả. Chúng ta vẫn có thể blend lên trên và tan ra. Tiếp theo sẽ là một chút màu nâu tạo khối để vờn hốc mắt. Mình sẽ vờn vào hốc mắt để cho mắt sâu hơn. Mình nghĩ ở cái giai đoạn này thì cũng chưa có gì là đặc biệt lắm, bởi vì là hoàn toàn hai sản phẩm mình đang dùng để đánh mắt cũng chưa phải là cái sản phẩm mà mình muốn khoe với các bạn. Nhưng mà để đạt được cái hiệu quả cao nhất, chúng ta cũng vẫn phải làm từng bước đã. Các bạn nhớ này là khi mà chúng ta blend vào hốc mắt, chúng ta không nên di cọ quá chặt. Thả lỏng cái tay cọ ra thì khi đấy cái màu mắt sẽ được tan hơn. Và cái việc mà chúng ta dướn cái lông mày lên như này cũng sẽ làm cho việc là chúng ta sẽ tan vào hốc mắt được chính xác hơn. Với cái make up look này thì mình sẽ kẻ một cái eyeliner khá đặc biệt có hình đuôi cá. Và phần liner phía trên mình sẽ kẻ mảnh và dày dần về phía đuôi mắt theo kiểu cat eye. Sau đó là sẽ nối thêm một đường nhỏ ở dưới này nữa để tạo giống hình đuôi cá. Make up look này của mình sẽ đặc biệt ở phần eyeliner. Sau đó mình sẽ kéo quá đuôi mắt và hất ngược lên phía trên để tạo đường liner cat eye. Việc này đòi hỏi chúng ta phải có kỹ năng kẻ liner thật là chính xác. Sau đó chúng ta sẽ tiếp tục vẽ một đường tam giác ở phía dưới và chéo so với cả cái đuôi mắt trên để tạo thành hình đuôi cá. Nếu như chúng ta đã hoàn thành liner bên này, chúng ta đã xong được khoảng độ 1/4 khó khăn. Bởi vì là để mà có thể kẻ cho hai bên liner giống hệt nhau, đấy mới là cái điều khó khăn hơn nhiều. Sau khi đã hoàn thành cái eyeliner này thì mình sẽ sử dụng hai loại nhũ trong bộ sưu tập Holiday của L'Oreal. Đây là một loại nhũ màu trắng và đây là màu xanh dương rất là đẹp. Mình sẽ swatch cho các bạn xem nhé. Màu xanh đại dương rất đẹp. Trước tiên mình sẽ sử dụng những mắt sáng này ở toàn bộ bầu mắt. Sau đó dùng ngón tay blend ra. Bây giờ mình sẽ sử dụng phần nhuộm trắng này lên chính cái đường eyeliner của mình.
Và khi đặt nhũ lên phần eyeliner thì mình sẽ không tan chúng ra như ở phần bầu mắt nữa, mà sẽ dặm thật nhiều. Chúng ta sẽ dặm từng chút một để cái đường eyeliner của chúng ta sẽ được đổi màu đẹp hơn. Ở phần đuôi mắt thì mình sẽ sử dụng nhũ xanh để dặm lên. Vì chúng ta vẽ trước một đường eyeliner màu đen, sau đó dặm nhũ lên như thế này sẽ giúp cho lớp chúng ta cái cảm giác là nó sẽ được đều màu hơn. Đó, sau đó mình sẽ hòa vào cái phần nhũ màu trắng mà mình đã dặm lên lúc trước để cho phần nhũ của mình có độ chuyển màu. Mình sẽ làm tương tự với cả mắt dưới. Phía đầu mắt mình sẽ sử dụng nhũ sáng. Sau đó blend một chút ra, mình sẽ không cần phải chặt. Đó. Chỗ có phần eyeliner ở đây thì mình sẽ dặm chặt hơn. Mình cũng sẽ dặm từng chút một. Các bạn sẽ nhìn thấy là cái hiệu ứng cùng một màu nhũ, nhưng mà khi được đặt lên một đường nền màu đen thì sẽ có hiệu ứng khác, và khi mà chúng ta đặt lên trên một cái nền màu sáng như màu da của mình đây thì sẽ có hiệu ứng khác nhau. Phần đuôi mắt mình cũng tiếp tục dặm nhũ xanh thật là chặt. Ta-da, xong rồi. Mình nghĩ là mình sẽ cần thêm một hàng lông mi giả để cho cảm giác mắt sâu hơn và đẹp hơn một chút nhé. Kẹp cái lông mi thật của mình một chút để cho lông mi cong lên lại. Cái mi này của mình đã chuốt mascara cả ngày hôm nay rồi, nó sẽ hơi rũ xuống một chút xíu. Mình sẽ gắn nốt bên còn lại nữa này. Đó. Mình dùng mascara để chuốt cho lông mi thật và lông mi giả dài hơn một chút xíu nữa. Bên này cũng vậy. Thêm một chút mascara lấp lánh để cho hàng lông mi của mình được long lanh hơn. Mascara cũng rất là đặc biệt là nó không phải như mascara thông thường, mà đây là mascara có chứa nhũ. Mình sẽ chuốt một chút vào lông mi của mình, tập trung nhiều vào phần đầu mi để cho những sợi lông mi của mình cũng trở nên lấp lánh. Để hoàn thành cái gương mặt của mình trở nên lộng lẫy hơn thì mình sẽ sử dụng một chút highlight màu gold. Wow. Highlight của Misa bây giờ không thua kém những cái highlight của châu Âu đâu, trông nó cũng rất là lồng lộn, cũng rất là bóng và rất là mịn. Hạt nhũ khá là nhỏ. Vậy là mình đã vừa hoàn thành xong make up look này. Mình nghĩ là sau khi up cái video này lên thì mình sẽ đặt tên là Aqua Girl, bởi vì là nó được lấy cảm hứng từ bộ phim Aquaman mà mình đã xem và mình cực kỳ yêu thích cái bộ phim này. Đây là đôi mắt có màu xanh của biển này, cũng như là eyeliner hình đuôi cá, mình cảm thấy rất là thú vị. Mình nghĩ là cái make up look này mình sẽ để dành cho một buổi party cuối năm vô cùng đặc biệt. Còn bây giờ thì chúng ta đã phải chia tay nhau rồi, và các bạn biết không, mình đang quay clip này vào lúc gần 12 giờ đêm rồi. Bây giờ là sẽ phải chuẩn bị đi tẩy trang và đi ngủ thôi. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào clip sau nhé. Bye bye.